Có người bảo giống hình cái quang gánh, có người lại bảo giống hình chữ S đấy. Các bạn ơi, đây là vị trí của đất nước mình trên bản đồ thế giới đấy. Việt Nam có tới 54 dân tộc anh em, nhưng chúng mình luôn đoàn kết như anh em một nhà. Thủ đô của Việt Nam là Hà Nội. Đây chính là lá cờ của Tổ quốc Việt Nam. Màu đỏ tượng trưng cho cách mạng, màu vàng tượng trưng cho dân tộc Việt Nam, ngôi sao năm cánh tượng trưng cho sự đoàn kết của năm tầng lớp sĩ, nông, công, thương, binh. Mình rất tự hào khi mặc trên mình chiếc áo có in hình lá cờ đỏ sao vàng. Mình còn rất hãnh diện khi mặc trang phục truyền thống của đất nước. Vậy bạn đã biết trang phục truyền thống của đất nước mình là gì đúng không nào? Biểu tượng của đất nước mình đó là hình ảnh hoa sen. Đất nước Việt Nam với phong cảnh thiên nhiên xinh đẹp, ẩm thực phong phú và là thiên đường của trái cây nhiệt đới và còn rất nhiều điều thú vị, hấp dẫn, tất cả được chờ đón trong cuốn sách Vòng quanh thế giới Việt Nam. Các bạn cùng đọc với mình nhé. Các bạn thân mến, chúng ta vừa cùng nhau khám phá về đất nước Việt Nam tươi đẹp của màn hình nhỏ. Hy vọng các bạn hãy đi để hiểu thế giới và yêu Việt Nam hơn. Hãy cùng nhau đọc sách mỗi ngày. Hãy sống với một khát vọng của hiến vì một Việt Nam tươi đẹp và phồn vinh. Còn với mình, khi còn là một học sinh đang còn ngồi trên ghế nhà trường, mình sẽ quyết tâm rèn luyện tu dưỡng đạo đức, trở thành con ngoan trò giỏi, cháu ngoan Bác Hồ. Mình luôn ý thức trang nghiêm khi tham dự các buổi lễ trao cờ, sinh hoạt đội sao và tích cực tham gia các hoạt động của trường, tích cực tham gia các hoạt động tình nguyện, chia sẻ giúp đỡ mọi người. Mình sẽ sưu tầm và lưu giữ trang phục truyền thống của 54 dân tộc trên đất nước Việt Nam, tìm hiểu và lan tỏa phong tục cũng như văn hóa đặc trưng của các dân tộc anh em.
Mình mong muốn sau này sẽ trở thành một hướng dẫn viên du lịch để mình có thể giới thiệu cho bạn bè trong nước và quốc tế về cảnh đẹp Việt Nam, con người, văn hóa, ẩm thực của Việt Nam. Bạn và tôi, chúng ta hãy cùng nhau chung tay bảo vệ và xây dựng Tổ quốc nhé! Từ bao lâu tôi đã yêu nụ cười của bạn, từ bao lâu tôi đã yêu quê hương Việt Nam, những con đường nên thơ và những dòng sông ước mơ. Từ trái tim xin một lời tôi yêu Việt Nam, tôi yêu Việt Nam.